Chúc mừng năm mới mọi người. Mình là Vũ Thông Dong đây. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau leo lên núi Ngũ Hành Sơn để đón ánh bình minh đầu tiên của một năm 2025 thật tuyệt vời nha. Nhưng mà thời tiết ở Đà Nẵng dạo này mọi người tới đấy khá là âm u và sương mù. Liệu mình có thể đón được ánh bình minh đầu tiên hay không? Hãy cùng đón xem nha. Sau khi một hồi vật vã thì mình cũng đã leo tới trên được đỉnh núi của một trong những ngọn núi trong cùng Ngũ Hành Sơn để đón mặt trời. Hiện tại thì mặt trời vẫn chưa lên. Mình đã set up máy để cho nó thanh láp, nhưng mà tự nhiên mọi người nhìn thấy không? Nó hơi bị nhiều mây, cho nên là không biết có thấy được mặt trời không nữa. Hy vọng mình sẽ thấy một mặt trời lên và quay cho mọi người một cảnh thật là ok là nhất. Bây giờ ngồi đợi thôi. Tình hình rất là tình hình rồi mọi người ơi. Tự nhiên sương mù lên quá trời. Nghi quá. Chỉ lẽ clip đầu năm của mình bị fail sao? Mình thấy fail thiệt rồi mọi người ơi. Tốn công mồ hôi một kê lết lên tới gần đây cái xong cái mây trời. Nhưng mà mình thấy cái trên này cũng xanh mà. Mình sẽ vẫn đợi. Mình đợi đến khi nào mặt trời lên thì mình mới đi xuống. Rõ ràng mình đã xem dự báo thời tiết là hôm nay là một ngày trời nắng, rồi sau đó một chuỗi ngày trời mưa tiếp theo. Vậy mà ây cha, Sukana thấy không biết. Giờ không biết nên làm gì thôi. Tự nhiên có khói bốc lên từ dưới chân núi. Sau khi mình quay được cảnh trời lên xong, có thể là không, thì chúng ta sẽ đi ăn một quán mì Quảng ở dưới ngay chân núi này luôn. Một quán mì Quảng nhỏ thôi, có một cô, một bà. Là một món đơn giản bình dân thôi. Nó không cầu kỳ như mấy món mì Quảng ở trong nội thành, nhưng mà nó cũng rất là ngon và đỉnh. Mọi người cũng sẽ ghé thử nhé. Để một lát mình sẽ quay. Sau một hồi chờ đợi thì mình đã thấy một cái nhóm đỏ lên rồi đó. Hy vọng là sẽ đẹp rực rỡ nha. Đúng là cuộc sống lường trước điều gì. Chỉ quay được một cái đốm lửa nhỏ thôi. Xong cái mây lên rất là nhiều. Tại vì mình xem dự báo thời tiết rõ ràng là hôm nay trời sẽ nắng đẹp và từ ngày mai trở đêm sẽ mưa lại, cho nên là mình mới đi. Ai dè.
Cho con một tô ăn ở đây luôn. Mời mọi người ăn mì Quảng. Yeah, là có bụng quá đi. Một tô mì Quảng đơn giản với ít thịt, ít tôm, 2 trứng cút, một muỗng sa tế ớt chua ngọt, không chua, ngọt mặn mặn, không cay nha. Trộn đều mọi thứ lên. Mì Quảng phải cho thật nhiều rau vào, ăn nó mới đã cái miệng được. Sợi mì rất là mềm, thấm đậm nước sốt. Hương vị thì giống như món thịt kho, nhưng mà thịt kho kiểu ngọt ngọt mặn mặn, nó thanh thanh, nó không bị mặn quá như khu vị miền Trung nha mọi người. Mọi người có thể dễ dàng ăn được. Và hình như quán cô này thì mọi người cũng nhìn thấy nó rất là đơn sơ, vài tấm bạc che lại trên một khung nhà bỏ hả, mình cũng thấy một cái khung nhà bỏ đấy. Thì cô bán đi rất là nhìn đơn giản, cơ bản, nhưng mà rất là đông người đến ăn. Nãy mọi người cũng thấy có nhiều người đến, họ đứng xếp hàng mua mang về nữa cơ. Dạ. Nói thì nhìn thì mấy bạn sẽ không tưởng tượng được nhiều đâu, các bạn cứ đến thử đi. Dưới ngay chân núi Hoàng Sơn ấy, tuy quán nhỏ nhưng mà nó có vỏ. Yeah. Rồi, sau khi ăn sáng no nê thì mình quyết định sẽ ghé chợ Non Nước để xem không khí chợ như thế nào và sẽ kiếm một số đồ ăn vặt ở trong chợ Non Nước. Đây, chợ Non Nước là một cái chợ gần với cái ngọn núi Ngũ Hành Sơn vừa rồi. Nếu bạn có dịp ghé qua Ngũ Hành Sơn mà muốn kiếm những món ăn mà gọi là địa phương, bình dân, vặt này kia thì ghé chợ Non Nước nhé. Được. Bây giờ là dịp cận Tết nên là thấy không khí Tết ngập tràn ha. Bánh tét, các loại rau củ quả, bông hoa, rồi mọi người bắt đầu gì nữa, hôm nay là ngày đầu tiên nghỉ thì mọi người bắt đầu đã mua đồ trang trí rồi. Cái loại bánh trái mà khoai chân mà gọi là để trong dịp Tết mọi người đến mua. Truyền thống Việt Nam là phải cúng kiến, và tất nhiên những loại hoa thì rỡ luôn. Ở ngoài đây thì mình thấy nó có cái đặc trưng đó là làm bánh, làm xôi, chè để bán sẵn luôn. Đây. Đây là quầy đồ chai, bánh. Đây là một số món như là bánh cuốn, chưng, bánh tét, xôi chè. Quầy trái cây ngon ha. Bên đây đồ gia dụng rồi. Đồ gia dụng thì không có gì quay đâu. Đang vào dịp cúng kiến nên là mọi người thích thưởng bánh xôi chè rất là nhiều. Mấy cái hủ kiệu đó mà cũng phải mua một hủ để dành. Đây là xà bánh chá lòng, bánh ướt, bánh cuốn, bánh canh thịt heo, mà có cái cả bột lọc và bao cả bột ấy nữa. Nhìn mấy hủ củ kiệu ngâm ngon ha. Nhưng mà mình sẽ tìm một củ kiệu ngâm màu trắng á, kiểu như miền Tây ha. Đây là một tiệm bún tô, bún bò mọi người. Ngoài đây kia chỉ là bún thôi. Các hạt sàn. Đây là một tiệm bún thịt nướng ăn rất là ngon. Có dịp thì mọi người ghé thử. Rất là ngon. Mình tính kiếm cái gì đó ăn vặt, nhưng mà chợ nó nhộn nhịp quá, với lại nó bán đồ Tết nhiều quá nên thôi mình sẽ mua đồ về.
Hi mọi người, lại là mình đây. Hôm nay Tuấn là tiếp tục sang Bình Minh nhé. Nhìn cảnh vào hôm nay thì nó cũng nhiều mây, mọi người cũng thấy khá là nhiều mây. Nhưng mà phía chân trời kia thì mình thấy nó cũng khá là quang á. Hôm nay mình đã chọn một địa điểm mới cho mọi người xem. Đây mình đã một địa điểm cao hơn để mọi người nhìn thấy rõ những cụm núi, những ngọn núi trong cụm Ngũ Hành Sơn. Đây là một cái, đây là hai cái ngọn, mình đang đứng ở thứ ba. Bên đây có một, bên đây có hai ngọn nữa rồi. Chỗ này mình đứng cao hơn hôm bữa nhiều. Bên đây có hai ngọn, một cái đây mà một cái kia. Cụm nước Ngũ Hành Sơn. Phía kia là Bát Đa Sơn Trà. Mình thấy không, Bát Đa Sơn Trà có một cái đốm trắng nhỏ đó là tượng Phật Bà chùa Linh Ứng trên Bát Đa Sơn Trà. Rồi, hy vọng thì hôm nay mình sẽ bắt được khoảnh khắc bình minh lên một cách trọn vẹn nhất để kết thúc cái clip đầu năm, một cái clip khá là gian nan sau một chuỗi ngày mây mưa. Ok, cùng đón xem mình có thể đón được bình minh không nhé. Câu chuyện là mây nhiều quá cho nên không thấy được cảnh mặt trời nó rọi bóng xuống biển. Mặt trời nó leo tuốt lên lưng chừng luôn rồi. Ây cha, cái video thử thách đón bình minh đầu năm của mình nói chung bây giờ cũng thấy mặt trời đỡ hơn hôm bữa chỉ thấy một đốm nhỏ rồi sau cái mây mưa. Ây da, vài bữa nữa thì Đà Nẵng mưa ngập tràn luôn và mình cũng bắt đầu đi làm lại. Hôm nay đó là mùng 4 Tết rồi. Sao nhờ mà cái việc mình đi đón bình minh này mình cũng đã leo 2 lần ngọn núi này. Một lần thì đỉnh ở bên kia thấp hơn, một lần thì đỉnh thì cao hơn. Và mình có một cái trải nghiệm mới hơn, một tầm nhìn mới hơn. Đó, tầm nhìn một cái view quang cao ơi là cao. Mình đã thật sự thích nha. Nếu các bạn có đến núi Ngũ Hành Sơn thì hãy cố gắng tìm con đường leo lên cái đỉnh núi cao nhất này. Chào mọi người nhá. Để lát coi mình xuống núi mình sẽ đi ăn cái gì. Mình nhiều khi mình sẽ đi dạo chợ non nước xem hôm nay mùng 4 chợ đã bán lại chưa, và mình sẽ ăn sáng ở đó ha. Go. Bánh canh chợ non nước, nhâm. Vị rất là thanh ngọt nha, còn nước hầm xương á.
Bánh canh làm bằng bột lọc, nó dai, ngon. Chả cá. Đậm mùi chả cá luôn. Bởi vì nó đều ngoài chợ luôn. Và một cái gì đó rất là đỉnh cao. Mới leo núi lên lạnh lạnh xong, thời tiết cũng đang lạnh lạnh. Một tô bánh canh ấm nóng. Tạp cá thơm mùi thịt cá lắm. Bánh canh của cô thì có hai loại, một cái bột mềm, cái bột lọc. Mình ăn bột lọc, bột năng nữa. Nhà giờ đã lắm. Giờ lát về nhà chị Hoan là 11 giờ. Bắt giờ lát về là 11 giờ chứ mấy. Sao chăng nó say thì đi về thôi. Bye bye mọi người nhé. Hẹn gặp mọi người vào một cái clip kế tiếp. Còn clip kế tiếp là clip như thế nào thì mình cũng không gành. Bye bye.